và mẹ đang trên chuyến xe đò sớm, cả chuyến xe chỉ lác đác vài người. Thói quen của mẹ là khi mà đi xe đò thì sẽ luôn mang theo đồ ăn vặt để chống buồn miệng. Xe đang băng qua đường đèo Sông Pha để đến với thành phố Phan Rang, một chuyến đi không hề có kế hoạch trước. Điều may mắn của chuyến đi này là dù gấp gáp mà mình vẫn book được phòng có resort view biển rất đẹp. Tuy nhiên điều xui xẻo nhất của chuyến đi cũng chính là phòng này. View biển đắt nhưng mà mền gối thì lại rất là hôi. Nói nhỏ là đêm đó mình đã bị mất ngủ. Biển sớm, khi mặt trời còn lấp ló chân trời thì mình và mẹ đã thức dậy đi dạo. Bình minh trên biển với mình là bình minh đẹp nhất. Mùi gió biển, mùi nắng mới, mùi mặn mà tràn vào lồng ngực. Tiếng sóng, tiếng cười đùa, tiếng những bước chân trần trên cát. Buổi sáng này thật là đẹp làm sao. Ở resort này thì họ trồng khá là nhiều dừa và xoài, nên xoài chín rụng mà mình thấy tiếc. Bữa sáng đính kèm của khách sạn khá là đạm bạc. Mình và mẹ chọn một cơm chiên và một mì xào hải sản. Trùng Sơn cổ tự hiện ra một cách tình cờ khi mà mình đi ngang qua nơi đây. Ngôi chùa thanh tịnh với khung cảnh hùng vĩ nằm trên núi đá chồng, hướng về phía biển. Leo lên khỏi những bậc đá, đứng trên đỉnh núi, phóng tầm mắt ra xa là toàn cảnh thành phố nằm bên bờ biển hiền hòa. Bye nha, bye bye nha. Thương. Thương. Bye nha. Chợ Nại biển Ninh Chữ, ngôi chợ nghe nói đã tồn tại hơn 100 năm tuổi giữa vùng biển nắng gió. Người ta đồn nhau rằng muốn mua hải sản tươi ngon thì nhất định là bạn phải tới đây. Bản thân mình cũng rất thích đi chợ truyền thống, cảm giác như chính mình đang hòa nhập vào cuộc sống của nơi đây. Từ sáng sớm, khu chợ đã rất là nhộn nhịp, cá tôm óng ánh bạc tươi roi rói. Tấp vào một hàng chè đông đúc, nhận ra chè ở đây rất rẻ và lại ngon. Đến với Phan Rang, không thể không ăn món bún cá ngừ. Mình cảm giác chỉ cần tấp tạm vào một quán nào đó, dù là ven đường, thì cũng có thể thưởng thức một tô bún ngon đậm đà nước dùng với chả cá và cá ngừ. Có một điều mình rất thích thú đó là ẩm thực Phan Rang rất rẻ mà lại ngon. Nhắc đến Ninh Thuận là nhớ đến nho, bởi đây là vườn nho lớn nhất cả nước, tập trung nhiều khi ở Phan Rang Tháp Chàm và làng nho Thái An. Các sản phẩm từ nho cũng rất là đa dạng. Địa điểm tiếp theo là Tháp Chàm, nổi tiếng với tên gọi Po Klong Jarai, cũng đền tháp với hơn 800 năm tuổi, xây dựng ở cuối thế kỷ 13 dưới triều đại Champa. Đây là kiến trúc biểu tượng của người Chăm theo đạo Hindu. Vì vậy cô cưng vừa ạ. Ở đây cũng còn lưu giữ rất nhiều hình ảnh, đồ lưu niệm, đồ dùng hàng ngày xưa của người Chăm.
Và mình cũng rất may mắn khi gặp được chị hướng dẫn viên rất là nhiệt tình, kể lại những sự tích ngày xưa, các văn hóa truyền thống của người Chăm, rồi các văn hóa truyền thống của đạo Hồi và đạo Hindu tại Việt Nam. Họ sẽ trộn đất như thế này để nắn ra được một cục đất như thế này rồi bắt đầu mới là tạo hình Được cái sau đồ gốm. tạo hình gốm. Sau khi cắt ra được tạo hình được một số lượng gốm á, họ sẽ sử dụng là nung lô thiên. Đây, cái này gọi là nung lô thiên. Chất lạ này xong đốt. Sẽ bỏ tất cả ở giữa đầu làng á, rồi để các cái chất dễ đốt lên trên rồi xong đốt. Bởi vì là nung lô thiên cho nên là không khống chế được ngọn lửa. Bởi vì không khống chế được ngọn lửa cho nên sản phẩm nung ra sẽ là Nó có màu đen, màu sạm, màu vàng. Đúng rồi, một bên nó sẽ màu vàng, giống với cái đó mình sẽ thấy rõ hơn của các cái văn đó. Thì bởi vì vậy cho nên là mỗi sản phẩm làm ra sẽ độc nhất vô nhị. Nhiệt cái đó để họ tạo vì húa đó. Xong rồi gia đình này giàu có cho nên là Thịt trâu, làm trâu nướng. Đấy, rồi truyền thuyết lại đấy. Bây giờ là từ 7 năm cái dòng tộc của họ sẽ chúng tiền lại với nhau, buôn tiền lại với nhau, mong con cháu về làm. Cách Tháp Chàm chỉ khoảng 10 km, làng gốm Chăm Bào Trúc là làng gốm nổi tiếng nhất ở đây và cũng là nét văn hóa theo truyền thống mẫu hệ của người Chăm, có nghĩa là chỉ người phụ nữ mới được truyền nghề. Đất được lấy ở cánh đồng mà chỉ có người Chăm mới biết, sau đó được phục vụ nhào nặn bởi thủ công, bàn tay các nghệ nhân, rồi được nung trực tiếp bằng cách đốt rơm lộ thiên. Làm nhiều con ỏng lắm. Bây giờ đi vuốt nhãn. Vuốt cái đấy là chấm bằng dầu rồi. Đắt déo mà. Nước xong vuốt rồi. Đa cái nó bắt chạm bắt chân nên dưới đây lắc chắc rồi nhớ bô không. Trên đường đi Vĩnh Hy, mình và mẹ ghé vào một nhà hàng dê núi. Cũng vô tình được người dân địa phương chia sẻ dê núi là đặc sản nơi đây. Thực sự rất ngon các bạn ạ. Dê núi rất thơm và thịt dai nhẹ, vừa phải dễ ăn. Đồ này sẽ cắn vào trên. Chị chủ nhà hàng cũng rất là dễ thương. Ở đây có rất là nhiều xoài và chị cho du khách hái thoải mái. Đồng Cừu Suối Tiên cũng là một điểm tham quan tuyệt vời trên đường đi Vĩnh Hy. Bằng bàn trên suối rồi. Những chú cừu ở đây được thả tự do đi lại trên những cánh đồng cỏ cho du khách thoải mái vuốt ve và chụp hình. Cánh đồng lúa chín vàng đi đào nơi chân núi, khung cảnh thật bình yên. Cuối cùng mình đã đến Vĩnh Hy, nhưng mà vì không có kinh nghiệm ăn gì hay là chơi gì ở đây cho nên là mình xin phép bỏ qua đoạn này nhé. Đây này, đấy, chùm đây này. Cắt những chùm chín ý. Ôi giời, cứng lắm nhá. Đấy. Mẹ thích cắt chùm nào cắt. Cuối hành trình hôm nay là hái nho ở làng nho Thái An.
Dù chuyến đi này có trọn vẹn hay không thì với mình nó vẫn là một kỷ niệm đẹp của hai mẹ con. Cảm ơn mọi người đã xem và ủng hộ video này của mình và mẹ. Chúc mọi người cuối tuần thật nhiều niềm vui nhé.